Nếu những ý tưởng kỹ thuật cơ bản đằng sau Deep Learning, đằng sau mạng Neuron đã có từ nhiều thập kỷ, tại sao bây giờ chúng mới bắt đầu phát triển? Trong video này, hãy cùng xem xét một số động lực chính đằng sau sự trỗi dậy của Deep Learning, bởi vì tôi nghĩ điều này sẽ giúp bạn xác định rõ hơn các cơ hội tốt nhất trong tổ chức của bạn để áp dụng những điều này. Trong vài năm qua, rất nhiều người đã hỏi tôi, Andrew, tại sao Deep Learning đột nhiên hoạt động tốt như vậy? Và khi tôi được hỏi câu hỏi đó, đây thường là bức tranh tôi vẽ cho họ. Giả sử chúng ta vẽ một biểu đồ, trong đó, trên trục hoành, chúng ta biểu diễn lượng dữ liệu chúng ta có cho một tác vụ. Và giả sử, trên trục tung, chúng ta biểu diễn hiệu suất của thuật toán học của chúng ta, chẳng hạn như độ chính xác của bộ phân loại thư giác hoặc công cụ dự đoán lượt nhấp quảng cáo của chúng ta, hoặc độ chính xác của mạng neuron của chúng ta để xác định vị trí của những chiếc xe khác cho xe tự lái của chúng ta. Hóa ra, nếu bạn biểu diễn hiệu suất của một thuật toán học truyền thống như Support Vector Machine hoặc hồi quy logistic theo hàm của lượng dữ liệu bạn có, bạn có thể nhận được một đường cong trông giống như thế này, trong đó hiệu suất được cải thiện trong một thời gian khi bạn thêm nhiều dữ liệu hơn. Nhưng sau một thời gian, hiệu suất, bạn biết đấy, gần như ổn định, phải không? Đây được cho là một đường ngang, không vẽ được tốt lắm. Bạn biết đấy, như thể họ không biết phải làm gì với, lượng dữ liệu khổng lồ. Và điều gì đã xảy ra trong xã hội của chúng ta trong 20 năm qua? Có lẽ là đối với rất nhiều vấn đề, chúng ta đã đi từ việc có một lượng dữ liệu tương đối nhỏ, đến việc có, bạn biết đấy, thường là một lượng dữ liệu khá lớn. Phần lớn điều này là nhờ vào số hóa của một xã hội nơi mà rất nhiều hoạt động của con người hiện đang ở trong lĩnh vực kỹ thuật số. Chúng ta dành rất nhiều thời gian trên máy tính, trên các trang web, trên các ứng dụng di động và các hoạt động trên các thiết bị kỹ thuật số tạo ra dữ liệu. Và nhờ sự phát triển của máy ảnh giá rẻ được tích hợp trong điện thoại di động của chúng ta, giả tốc kế, tất cả các loại cảm biến trong Internet of Things, chúng ta cũng đã và đang thu thập ngày càng nhiều dữ liệu hơn. Vì vậy, trong 20 năm qua, đối với rất nhiều ứng dụng, chúng ta đã tích lũy được nhiều dữ liệu hơn mức mà các thuật toán học truyền thống có thể tận dụng hiệu quả. Và với mạng neuron, hóa ra nếu bạn huấn luyện một mạng neuron nhỏ, thì hiệu suất của nó có thể giống như thế. Nếu bạn huấn luyện một mạng neuron lớn hơn một chút, hãy gọi đây là mạng neuron cỡ trung bình, hiệu suất của nó thường tốt hơn một chút. Và nếu bạn huấn luyện một mạng neuron rất lớn, thì hiệu suất của nó thường vẫn tiếp tục tốt hơn. Vì vậy, một vài quan sát. Một là nếu bạn muốn đạt được mức hiệu suất rất cao này, thì bạn cần hai điều. Đầu tiên, bạn thường cần có thể huấn luyện một mạng neuron đủ lớn để tận dụng lượng dữ liệu khổng lồ. Và thứ hai, bạn cần phải ở đây trên trục X, bạn cần rất nhiều dữ liệu. Vì vậy, chúng ta thường nói rằng quy mô đã thúc đẩy tiến bộ Deep Learning. Và theo quy mô, ý tôi là cả kích thước của mạng neuron, có nghĩa là một mạng neuron với rất nhiều đơn vị ẩn, rất nhiều tham số, rất nhiều kết nối, cũng như quy mô của dữ liệu. Trên thực tế, ngày nay, một trong những cách đáng tin cậy nhất để có được hiệu suất tốt hơn trong mạng neuron thường là huấn luyện một mạng lớn hơn hoặc cung cấp thêm dữ liệu cho nó. Và điều đó chỉ hoạt động đến một điểm nào đó, bởi vì cuối cùng bạn sẽ hết tất cả dữ liệu hoặc cuối cùng mạng neuron quá lớn đến nỗi mất quá nhiều thời gian để huấn luyện. Nhưng chỉ cần cải thiện quy mô đã thực sự đưa chúng ta đi một chặng đường dài trong thế giới Deep Learning. Để làm cho sơ đồ này chính xác hơn một chút về mặt kỹ thuật, hãy để tôi thêm một vài điều nữa. Tôi đã viết lượng dữ liệu trên trục X. Về mặt kỹ thuật, đây là lượng dữ liệu được gắn nhãn, trong đó bằng dữ liệu được gắn nhãn. Ý tôi là các ví dụ huấn luyện. Chúng ta có cả đầu vào X và nhãn Y, ổ. Và để giới thiệu một chút ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng sau này trong khóa học này, chúng ta sẽ sử dụng bảng chữ cái viết thường M để biểu thị kích thước của tập huấn luyện của chúng ta. Vì vậy, số lượng ví dụ huấn luyện là M viết thường, vì vậy đó là trục hoành. Một vài chi tiết khác cho hình này. Trong chế độ này của các tập huấn luyện nhỏ, thứ tự tương đối của các thuật toán thực sự không được xác định rõ ràng. Vì vậy, nếu bạn không có nhiều dữ liệu huấn luyện, thường thì kỹ năng của bạn trong việc tạo thủ công các đặc trưng sẽ quyết định hiệu suất. Vì vậy, rất có thể nếu ai đó huấn luyện một SVM có động lực hơn để tạo thủ công các đặc trưng, và ai đó huấn luyện ngay cả mạng neuron lớn, có thể trong chế độ tập huấn luyện nhỏ này, SVM có thể làm tốt hơn. Vì vậy, bạn biết đấy, trong khu vực này ở bên trái của hình, thứ tự tương đối giữa các thuật toán không được xác định rõ ràng.
Và hiệu suất phụ thuộc nhiều hơn vào kỹ năng của bạn trong việc xử lý các đặc trưng và các chi tiết nhỏ khác của các thuật toán. Và chỉ trong chế độ dữ liệu lớn này, tập huấn luyện rất lớn, chế độ M rất lớn ở bên phải, chúng ta mới thấy các mạng neuron lớn thống trị các phương pháp tiếp cận khác một cách nhất quán hơn. Và vì vậy, nếu bất kỳ người bạn nào của bạn hỏi bạn, tại sao mạng neuron, bạn biết đấy, lại phát triển, tôi khuyến khích bạn vẽ bức tranh này cho họ xem. Vì vậy, tôi muốn nói rằng, trong những ngày đầu, trong sự trỗi dậy hiện đại của Deep Learning, đó là quy mô của dữ liệu và quy mô của tính toán. Chỉ cần khả năng của chúng ta để huấn luyện các mạng neuron rất lớn trên CPU hoặc GPU đã cho phép chúng ta đạt được nhiều tiến bộ. Nhưng ngày càng tăng, đặc biệt là trong vài năm gần đây, chúng ta cũng đã thấy sự đổi mới thuật toán to lớn. Vì vậy, tôi cũng không muốn đánh giá thấp điều đó. Điều thú vị là nhiều cải tiến thuật toán đã hướng đến việc làm cho mạng neuron chạy nhanh hơn nhiều. Vì vậy, như một ví dụ cụ thể, một trong những đột phá lớn trong mạng neuron là chuyển từ hàm sigmoid, trông giống như thế này, sang hàm GLU, mà chúng ta đã nói ngắn gọn trong một video trước đó, trông giống như thế này. Nếu bạn không hiểu chi tiết về những gì tôi sắp nói, đừng lo lắng về điều đó. Nhưng hóa ra một trong những vấn đề của việc sử dụng hàm sigmoid trong học máy là có những vùng này, nơi độ dốc của hàm, nơi gradient gần bằng 0, và do đó việc học trở nên rất chậm. Bởi vì khi bạn thực hiện gradient descent và gradient bằng 0, các tham số thay đổi rất chậm và do đó việc học rất chậm. Trong khi đó, bằng cách thay đổi cái được gọi là hàm kích hoạt của mạng neuron, để sử dụng hàm này được gọi là hàm GLU hoặc Rectified Linear Unit ReLU. Gradient bằng 1 cho tất cả các giá trị dương của đầu vào, phải không? Và do đó, gradient ít có khả năng giảm dần về 0. Và gradient ở đây, độ dốc của đường này bằng 0 ở bên trái, nhưng hóa ra chỉ bằng cách chuyển sang hàm sigmoid. Sang hàm giá trị đã làm cho một thuật toán gọi là gradient descent hoạt động nhanh hơn nhiều. Và vì vậy, đây là một ví dụ về một sự đổi mới thuật toán có lẽ tương đối đơn giản. Nhưng cuối cùng, tác động của sự đổi mới thuật toán này là nó thực sự giúp ích cho việc tính toán. Vì vậy, thực tế đã có rất nhiều ví dụ như thế này về nơi chúng ta thay đổi thuật toán vì nó cho phép mã của chúng ta chạy nhanh hơn nhiều. Và điều này cho phép chúng ta huấn luyện các mạng neuron lớn hơn, hoặc làm như vậy trong một khoảng thời gian hợp lý, ngay cả khi chúng ta có một mạng lớn hoặc nhiều dữ liệu. Lý do khác mà tính toán nhanh là quan trọng là hóa ra quá trình huấn luyện mạng neuron rất lặp đi lặp lại. Thông thường bạn có một ý tưởng cho một kiến trúc mạng neuron, và vì vậy bạn thực hiện ý tưởng của mình trong mã. Thực hiện ý tưởng của bạn sau đó cho phép bạn chạy một thử nghiệm cho bạn biết mạng neuron của bạn hoạt động tốt như thế nào. Và sau đó bằng cách nhìn vào nó, bạn quay lại thay đổi chi tiết của mạng neuron của bạn, và sau đó bạn đi vòng quanh vòng tròn này nhiều lần. Và khi mạng neuron của bạn mất nhiều thời gian để huấn luyện, nó chỉ mất nhiều thời gian để đi vòng quanh chu kỳ này. Và có một sự khác biệt rất lớn trong năng suất của bạn xây dựng các mạng neuron hiệu quả khi bạn có thể có một ý tưởng và thử nó và xem liệu nó có hoạt động trong 10 phút hay không, hoặc có thể nhiều nhất là một ngày, so với việc bạn phải huấn luyện mạng neuron của bạn trong một tháng, điều mà đôi khi xảy ra. Bởi vì khi bạn nhận được kết quả trở lại trong 10 phút hoặc có thể trong một ngày, bạn có thể thử nhiều ý tưởng hơn và có nhiều khả năng khám phá ra một mạng neuron hoạt động tốt cho ứng dụng của bạn. Và vì vậy, tính toán nhanh hơn đã thực sự giúp ích trong việc tăng tốc độ mà bạn có thể nhận được kết quả thử nghiệm trở lại. Và điều này đã thực sự giúp ích cho cả những người thực hành mạng neuron cũng như các nhà nghiên cứu. Làm việc trong Deep Learning lặp lại nhanh hơn nhiều và cải thiện ý tưởng của bạn nhanh hơn nhiều. Và vì vậy, tất cả điều này cũng là một lợi ích to lớn cho toàn bộ cộng đồng nghiên cứu Deep Learning, vốn đã rất tuyệt vời. Bạn biết đấy, phát minh ra các thuật toán mới và đạt được tiến bộ không ngừng trên mặt trận đó. Vì vậy, đây là một số động lực thúc đẩy sự phát triển của Deep Learning. Nhưng tin tốt là những động lực này vẫn đang hoạt động mạnh mẽ để làm cho Deep Learning trở nên tốt hơn. Lấy dữ liệu, xã hội vẫn đang thải ra ngày càng nhiều dữ liệu kỹ thuật số hoặc tính toán. Với sự phát triển của phần cứng chuyên dụng như GPU và mạng nhanh hơn, nhiều loại phần cứng, tôi thực sự khá tự tin rằng khả năng xây dựng các mạng neuron rất lớn của chúng ta từ quan điểm tính toán chia sẻ sẽ tiếp tục trở nên tốt hơn.
và có các thuật toán trong khi toàn bộ cộng đồng nghiên cứu Deep Learning vẫn liên tục có những đổi mới vượt trội về mặt thuật toán. Vì vậy, vì điều này, tôi nghĩ rằng chúng ta có thể lạc quan. Tôi chắc chắn lạc quan rằng Deep Learning sẽ tiếp tục tốt hơn trong nhiều năm tới. Vì vậy, với điều đó, hãy tiếp tục đến video cuối cùng của phần này, nơi chúng ta sẽ nói thêm một chút về những